Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 9, sau khi cùng mọi người đi vào tàng thư các, Tiêu Viêm đã rất may mắn khi lấy được thanh ba đấu kỹ, xúc hổ toái kim ngâm. Và ngay khi lấy được công pháp huyền giai cao cấp, dưới sự tập trung luyện tập cùng với sự giúp đỡ của Dược lão, Tiêu Viêm đã rất nhanh luyện được bộ công pháp này. Sau đó, khi thời gian nghỉ ngơi kết thúc, Tiêu Viêm cùng với Huân Nhi đã lập tức lên thuyền cùng những người bạn đi tới nơi nội viện tọa lạc. Có thể nói, trên quãng đường đi tới nội viện, Tiêu Viêm cùng những người bạn của mình đã trải qua rất nhiều điều kỳ thú. Và chỉ trong khoảng thời gian ngắn, đoàn người cuối cùng cũng đã dừng lại ở một bãi đất trống. Ở tại đây, sau khi được trao cho một cái lệnh bài và lắng nghe những vị lão nhân trong học viện phổ biến nội quy, Tiêu Viêm cùng đồng đội của mình đã lập tức lao vào rừng sâu và bắt đầu cuộc đi săn hỏa năng. Lúc này đây, khu rừng đang yên tĩnh bỗng dưng xuất hiện rất nhiều thân ảnh, bọn họ chia nhau thành từng tốp không ngừng lao về phía trước. Và điều gì đến cũng xảy đến, nhóm người Tiêu Viêm sau quãng đường di chuyển nhanh chóng, cuối cùng bọn họ đã phải dừng lại. Ở phía trước xuất hiện hai nhóm người đang xảy ra xung đột, 5 người Tiêu Viêm lặng lẽ quan sát. Suốt cuộc, bọn họ cũng hiểu được cuộc đi săn này. Sau đó, mọi người đã cùng nhau trao đổi một chút, cuối cùng bọn họ đã quyết định bỏ qua hiểm khích và hợp thành một đội. Dưới sự chỉ huy của Tiêu Viêm, rất nhanh 5 người lặng lẽ di chuyển về phía trước với ý đồ đánh úp một đội nhóm khác. Ở phía xa, một đội ngũ khác dưới sự chỉ huy của một gã cường tráng, bọn họ dường như đã phát hiện ra điều gì đó, bởi vậy mà tên cầm đầu liền ra hiệu mọi người dừng lại. Thế nhưng, khi bọn chúng đứng một lát mà không tìm kiếm được gì, vừa lúc chuẩn bị lao đi thì ở phía xa, nhóm người Tiêu Viêm đã tới. Và ngay sau đó, một cuộc chiến lại xảy ra, nhanh như chớp, 5 người Tiêu Viêm đã lao thẳng về phía đám người kia mà đánh. Lúc này đây, cầm hủy trọng xích trong tay, Tiêu Viêm nhanh như chớp liên tục bổ thẳng về phía một tên áo trắng. Có thể nói, cuộc chiến giữa hai người không cân sức một chút nào. Đối đầu với Tiêu Viêm, tên kia cũng chỉ biết tránh né mà thôi. Ở bên cạnh, Bạch Sơn phải đối đầu với một tên thủ lĩnh, hiển nhiên là hết sức vất vả. Kế bên bọn họ, Phổ Gia và Ngô Hạo cũng giống như Tiêu Viêm, đối thủ của họ là khá dễ dàng. Còn Huân Nhi, đối thủ của nàng chính là một cô nàng sở hữu song diều. Tuy vậy, nàng đã rất nhanh đánh cho đối thủ phải lùi lại. Cuối cùng, cuộc chiến không kéo dài lâu, nhóm người kia đã bị 5 người Tiêu Viêm đánh bại. Sau đó, giúp bọn họ ở lại, Tiêu Viêm lập tức tra hỏi bọn hắn về những thông tin cần thiết. Cuối cùng, sau khi kiếm được một ít thông tin từ đám người kia, hắn ta liền đi tới lấy chiến lợi phẩm, sau đó cùng đồng đội rời đi tiếp tục cuộc tranh đoạt hỏa năng. Ở một nơi xa xa, những vị lão nhân sau khi dùng bí thuật của mình quan sát, chứng kiến Tiêu Viêm và đồng đội của mình rất xuất sắc, từng bước đánh bại đối thủ, bọn họ cũng vô cùng thích thú. Trở lại với đám người Tiêu Viêm, trong rừng rậm đêm tối, cả nhóm như tên cứ thế lao nhanh trong khu rừng già. Chỉ trong ít phút, cả nhóm đã tóm được một nhóm người và chung kết cục, bọn chúng đều bị đánh bại và phải dâng nộp chiến lợi phẩm cho nhóm người Tiêu Viêm. Ngay sau đó, khi sắc trời dần tối, Tiêu Viêm cùng với 4 người bạn của mình đã nhanh chóng phóng người vào sâu bên trong khu rừng rậm rạp. Ở tại đây, Tiêu Viêm cùng những người bạn của mình đã trải qua rất nhiều cuộc chiến nhỏ lẻ và lấy đi được khá nhiều hỏa năng. Tuy vậy, cuối cùng bọn họ cũng gặp phải một đối thủ khó nhằn. Trải qua một trận chiến hết sức vất vả, dưới sự phối hợp vô cùng ăn ý của đội nhóm kia, nhóm người Tiêu Viêm đành phải rút lui. Tuy vậy, sau khi ở trong rừng cây kia bàn bạc lại, mọi người quyết định sẽ cùng nhau luyện tập để thành một chỉnh thể ăn ý hơn nữa. Lúc này, bọn họ quyết định phối hợp thêm nhiều cách khác nhau, có lúc đánh úp, có lúc đánh trực diện. Và sau nhiều lần giao chiến với nhóm người cũ trong học viện, Tiêu Viêm cùng 4 người bạn của mình cuối cùng đã phá được đội hình của 5 người kia và giành chiến thắng. Giờ đây, Tiêu Viêm cùng những người bạn đã trở nên vô cùng ăn ý. Bởi vậy mà ở tại khu rừng này, bọn họ sau đó đã liên tiếp đánh bại rất nhiều nhóm đội ngũ khác và giành được rất nhiều chiến lợi phẩm. Thế nhưng, đến khi trời gần sáng, trong lúc Tiêu Viêm cùng 4 người bạn của mình lặng lẽ ẩn núp dưới đám cây rậm rạp, cẩn thận quan sát, vừa lúc đấu khí trong cơ thể trào dâng, Tiêu Viêm cùng những người bạn lao như tên xuống phía dưới, thì đột nhiên đối thủ của bọn họ không hiểu sao lại biến mất. Là một người đội trưởng, Tiêu Viêm vô cùng bình tĩnh. Hắn hiểu, có vẻ như lần này nhóm người của mình đã bị một đội ngũ khác đánh úp. Sau hiệu cho mọi người đứng gần lại, Tiêu Viêm nhắm hở hai mắt, sau đó lặng lẽ quan sát. Thế nhưng, ngay khi Tiêu Viêm chưa kịp làm gì, đám người kia đã liền tung hỏa mù, sau đó đánh úp 5 người Tiêu Viêm, khiến cho Ngô Hạo cùng Hổ Gia toàn thân đau đớn. Đến đây thì hết tập 10/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.